Xin chào ông chủ. Tôi tên là Hà Thị Phượng, năm nay tôi 38 tuổi. Tôi cao 1m62, nặng 58 cân. Tôi đã kết hôn và tôi có hai con. Tôi xin ông chủ cho tôi một cơ hội làm việc tại Đài Loan để trang trải cuộc sống. Xin chào ông chủ.